Lễ 30 tháng 4 sắp đến rồi, cùng mình móc chú vịt yêu nước siêu xinh này nhé. Chỉ cần vài mũi cơ bản thôi và rất dễ cho các bạn mới bắt đầu nè. Bây giờ hãy cùng mình làm nha. Trước tiên mình sẽ móc phần đầu, thì mình sẽ sử dụng len màu vàng này. Mình tạo vòng tròn mã thuật. Mọi người quan sát cách mình tạo vòng tròn mã thuật ha. Sau khi có được vòng tròn ma thuật rồi, mình sẽ móc vào đây là 8 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6 7 và 8. Lúc này mình sẽ rút sợi dây để thu nhỏ vòng tròn lại. Và mình sẽ móc mũi dời vào cái đầu mũi đơn đầu tiên nè, để mình kết hàng. Để bắt đầu hàng móc thứ hai, mình sẽ lên một bính, và ở mỗi lần lên hàng mình sẽ lên một bính, cho nên sau này mình sẽ không nhắc lại. Chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây là một mũi tăng, có nghĩa là 2 mũi đơn chung chân. Thì sau khi mình móc được mũi đơn đầu tiên, mình sẽ sử dụng kim đánh dấu để đánh dấu lại cái mũi đơn đầu tiên đó. Tiếp tục ở chân này mình sẽ móc, khi kết thúc hàng móc thứ hai này mình sẽ gỡ kim đánh dấu ra và mình móc mũi dời vào cái chân móc đầu tiên đó để kết hàng. Chúng ta sẽ lên hàng móc thứ ba. Chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn, mình cũng đánh dấu lại mũi đơn đầu tiên này. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng. Để bắt đầu hàng móc thứ ba, ở chân móc đầu tiên này mình sẽ móc lên một mũi đơn, mình đánh dấu lại mũi đơn đó nha. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng. Lúc này mình sẽ lặp lại cụm móc một đơn một tăng, mình lặp lại cho đến hết hàng. Thì kết thúc hàng móc thứ ba này mình sẽ có 24 chân mũi. Hàng móc thứ tư, ở chân đầu tiên này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn, mình cũng đánh dấu lại. Chân móc tiếp theo mình móc một mũi đơn, chân móc tiếp theo mình móc mũi đơn. Như vậy ở hàng móc thứ tư này, mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn cho đến hết hàng, thì mình sẽ có là 24 chân mũi. Ở hàng thứ 5 và hàng thứ 6 mọi người sẽ móc tương tự như hàng thứ tư, có nghĩa là mỗi chân móc mọi người sẽ móc một mũi đơn và móc cho đến hết hàng. Chúng ta sẽ có được là 24 chân mũi. Rồi hàng móc thứ 7, chân móc đầu tiên mình sẽ móc một mũi đơn, mình sẽ tiếp tục móc mỗi chân móc là một mũi đơn, mình móc 6 mũi đơn, 1 2 3 4 5 và 6. 4 chân móc tiếp theo mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi tăng. Đây, sau khi mình móc xong 4 mũi tăng, tiếp tục mình sẽ móc vào đây 4 chân móc tiếp theo, mình móc mỗi chân móc là một mũi đơn, 1 2 3 và 4. Sau đó mình tiếp tục thực hiện 4 mũi tăng. Rồi lúc này mình sẽ còn lại là 6 chân móc, mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn. Hàng móc thứ 8, chân móc đầu tiên mình móc mũi đơn và chúng ta sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn và móc 6 chân móc, 1 2 3 4 5 và 6.
Sau khi móc được 6 mũi đơn rồi, mình sẽ bắt đầu móc theo cụm. Trước hết mình sẽ móc một mũi đơn. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng. Đó là mình đã thực hiện xong một cụm. Và mình sẽ lặp lại cụm mũi đơn, mũi tăng này thêm 3 lần nữa. Lúc này mình sẽ móc tiếp, mỗi chân móc là một mũi đơn và mình móc 4 mũi. 1, 2, 3 và 4. Sau đó chúng ta sẽ lặp lại cụm móc một đơn một tăng 4 lần. Mình sẽ còn lại 6 chân mũi, mỗi chân mũi này mình sẽ móc một mũi đơn cho đến hết hàng. Hàng móc thứ 9 mình sẽ bắt đầu giảm mũi. Ở 6 chân mũi đầu tiên này mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn. Lúc này mình sẽ bắt đầu vào cụm giảm. Thì mình sẽ móc như sau. Trước hết mình móc một mũi đơn. Sau đó mình sẽ móc mũi giảm. Thì mũi giảm mình sẽ thực hiện như thế này. Đưa kim móc vào dây phía trên của chân mũi đầu tiên. Rồi đưa kim móc qua chân mũi thứ hai. Rồi sau đó mình sẽ kéo len qua và thực hiện mũi đơn. Như vậy là mình vừa thực hiện một cụm giảm mũi gồm một mũi đơn và một mũi giảm. Mình sẽ tiếp tục lặp lại cái cụm này thêm 3 lần nữa. Một mũi đơn và một mũi giảm. Sau khi thực hiện xong các cụm mũi giảm, chúng ta sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn và móc 4 mũi đơn. Qua bên đây mình sẽ tiếp tục thực hiện cụm mũi giảm như vừa rồi, bao gồm một mũi đơn, một mũi giảm và chúng ta sẽ thực hiện 4 lần. Sau khi thực hiện 4 lần cụm mũi giảm, ở đây mình còn lại 6 chân mũi, mình sẽ móc mỗi chân mũi là một mũi đơn. Chúng ta sẽ móc cho đến hết hàng này. Hàng móc thứ 10 mình sẽ móc như sau. 6 chân mũi đầu tiên mình sẽ móc mỗi chân mũi là một mũi đơn. Lúc này mình sẽ thực hiện 4 mũi giảm. Mình sẽ thực hiện như sau. Đưa kim qua dây phía trước của mũi thứ nhất, đưa kim qua dây phía trước của mũi thứ hai, sau đó mình kéo len và thực hiện mũi đơn như bình thường. Như vậy là mình vừa làm xong một mũi giảm. Bây giờ mình sẽ tiếp tục làm tiếp 3 mũi giảm nữa. Sau khi thực hiện xong 4 mũi giảm, mình sẽ móc lần lượt mỗi chân móc là một mũi đơn và mình móc 4 mũi đơn. Rồi qua bên đây mình tiếp tục thực hiện 4 mũi giảm nữa. Sau khi thực hiện xong 4 mũi giảm, ở đây mình sẽ còn lại 6 chân móc. Mình móc mỗi chân móc là một mũi đơn cho đến hết hàng này. Hàng móc thứ
thứ 11, chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Tiếp theo mình sẽ thực hiện mũi giảm. Và chúng ta sẽ thực hiện 11 mũi giảm. Khi thực hiện xong 11 mũi giảm, mình sẽ còn lại chân móc cuối cùng này, mình móc vào đây một mũi đơn. Rồi, lúc này mình sẽ móc mũi dời để kết hàng. Và chúng ta sẽ cắt luôn len ha. Kéo cái đoạn len thừa này xuống phía dưới. Thì như vậy là mình đã móc xong cái đầu của bé vịt này rồi. Chúng ta sẽ cho một ít gòn vào. Phần thân mình sẽ sử dụng hai màu vàng và đỏ. Thì trước hết mình sẽ sử dụng màu vàng tạo vòng tròn mã thuật và móc vào vòng tròn mã thuật này 7 mũi đơn. Sau khi có được 7 mũi đơn rồi, mình sẽ rút cái sợi dây này lại để thu nhỏ vòng tròn lại và mình móc mũi dời để kết hàng. Hàng móc thứ hai, chân móc đầu tiên này mình móc mũi tăng. Tiếp tục chân móc tiếp theo mình móc mũi tăng. Và cứ như vậy mỗi chân móc mình sẽ móc mũi tăng cho đến hết hàng. Thì ở hàng móc thứ hai này mình sẽ có 14 chân mũi. Hàng móc thứ ba, chân móc đầu tiên này mình móc một mũi đơn. Qua chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng. Lúc này mình sẽ thực hiện lặp lại cái cụm móc này ha, bao gồm một mũi đơn, một mũi tăng, mình lặp lại cho đến hết hàng. Thì khi kết thúc hàng móc thứ ba này mình sẽ có là 21 chân mũi. Hàng móc thứ tư mình sẽ móc chân móc đầu tiên mình móc một mũi đơn. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi đơn. Chân móc kế bên mình móc mũi đơn. Và ở hàng móc này mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn cho đến hết hàng. Ở chân móc cuối cùng của hàng móc thứ tư này mình sẽ thực hiện mũi đơn nhưng mình sẽ đổi luôn màu len. Thì khi mình kéo len lên như thế này để chuẩn bị hoàn thành mũi đơn thì mình dừng lại. Mình sẽ đưa len màu đỏ vào. Lúc này mình sẽ kéo len màu đỏ qua để hoàn thành mũi đơn cuối cùng. Và mình sẽ rỡ kim đánh dấu. Rồi mình móc mũi dời bằng len màu đỏ này qua. Lúc này mọi người sẽ kẹp cái đoạn len màu vàng và đỏ phía dưới này nè. Đó, mình sẽ kẹp vào, mình vịn vào như thế này và mình thực hiện mũi dời. Rồi lên một bính để lên hàng tiếp theo. Hàng móc thứ 5, thứ 6, 7, 8 mình sẽ móc như nhau. Mỗi chân móc mình sẽ thực hiện một mũi đơn như thế này. Và trong khi móc mọi người sẽ kẹp luôn cái đoạn len thừa. Đây mình sẽ kẹp nó theo vài mũi như thế này ha. Sau khi kẹp nó đi được vài mũi rồi mình sẽ cắt đi cái đoạn len màu vàng. Sau đó mình sẽ móc như bình thường. Rồi mình sẽ móc tiếp tục cho đến hàng thứ 8 thì mình sẽ gặp lại mọi người ha. Hàng móc thứ 9 chúng ta sẽ bắt đầu giảm mũi. Ở chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Chân móc tiếp theo mình sẽ thực hiện mũi giảm. Và từ đây chúng ta sẽ lặp lại cái cụm là một mũi đơn, một mũi giảm cho đến hết hàng. Thì sau khi mình móc đến chân móc cuối cùng rồi thì chúng ta sẽ kéo đoạn len ra dài một chút và mình sẽ cắt len. Mình sẽ kéo ra dài khoảng 30 cm ha. Đây mình cắt len xong nó sẽ dài như thế này. Rồi lúc này mọi người sẽ dồn vào đây một ít gòn ha. Rồi chúng ta sẽ cùng nhau khâu cái phần đầu và phần thân này vào lại với nhau. Thì mình sẽ ướm nó thử như thế này. Đây, như thế này. Rồi ở chân đầu tiên của phần thân này mình sẽ đưa qua chân đầu tiên của phần đầu như thế này ha. Và chúng ta sẽ khâu lần lượt một chân ở phần thân thì một chân ở phần đầu. Đó, chúng ta sẽ tiếp tục làm như vậy.
Khi mình khâu đến mũi khâu cuối cùng rồi, đến đây thì mình sẽ đưa len vào bên trong các mũi móc để mình giấu len thừa này luôn. Rồi như vậy là mình sẽ cắt luôn cái phần len thừa này. Đây, chúng ta đã gấp xong. Phần chân mình sẽ tạo vòng tròn ma thuật và mình móc vào đây là 6 mũi đơn. Thì sau đó mình cũng sẽ kết hàng sào và mình sẽ cắt len. Thì mình sẽ làm thêm một cái chân nữa. Mình sẽ móc 2 cái cánh bằng len màu đỏ này luôn. Và trước tiên chúng ta sẽ tạo một dây bính với 5 mũi bính. 1, 2, 3, 4, 5. Từ chân thứ hai này chúng ta sẽ móc vào đây một mũi đơn. 2 chân tiếp theo này mình sẽ móc mỗi chân là mũi nửa kép. Lúc này chúng ta sẽ còn lại chân móc cuối cùng. Chân móc cuối cùng này mình móc 5 mũi nửa kép. 1, 2, 3, 4 và 5. Sau đó mình sẽ qua bên đây mình móc đối xứng lại. 2 chân tiếp theo này mình sẽ móc mỗi chân móc là mũi nửa kép. Rồi còn lại chân móc cuối cùng này mình sẽ móc mũi đơn. Và lúc này chúng ta sẽ móc mũi dời qua cái đầu đơn đầu tiên này để mình kết hàng. Rồi mình sẽ kéo len ra để cắt len. Rồi mọi người sẽ móc thêm một cái cánh nữa nha. Tạo vòng tròn ma thuật với 4 mũi đơn. 1. Sẽ kéo vòng tròn lại. Rồi mình sẽ móc qua đây một mũi dời để kết hàng. Và chúng ta tiếp tục móc hàng móc thứ hai. Chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng. Rồi mình sẽ lặp lại cái cụm móc vừa rồi ha, một mũi đơn và một mũi tăng. Đó, như vậy là mình đã kết thúc hàng móc thứ hai và mình sẽ móc mũi dời để kết hàng. Đó, thì mình sẽ kéo len ra một tí rồi mình cũng cắt len đi. Mình sẽ sử dụng keo dán này để dán cái ngôi sao vào. Hôm nay chúng ta đã cùng nhau móc xong bé vịt con mặc áo đỏ sao vàng. Cảm ơn các bạn đã xem hết video và cùng mình móc len ngày hôm nay. Chúc các bạn móc len vui vẻ và hẹn gặp lại các bạn trong những video sắp tới. Chào tạm biệt.